Hello cả nhà, giờ xin đi ra ngoài trung tâm Sài Gòn. Bây giờ đang đi trên đường Ngô Đức Kế. Khu vực này cũng rất nhiều tay ba lô với người nước ngoài qua đi rồi. Bia, quán bia. Nhà cổ xưa lắm. Tôm rất hẹp. Rồi này tôm rất hẹp à? Tôm hẹp. Đính chính nó lại tôm rất hẹp. Bây giờ người ta đã chặn đường, người ta không cho vô rồi mọi người, nên là đi phố đi bộ thôi. Hôm nay có bắn pháo bông. Trời ơi trời nóng cả ngày ở trong phòng nằm nghỉ lễ. Bây giờ mới đi ra ngoài, cái chân đỡ cuồng tí. Áo dài đó, trước mặt là đã tới phố đi bộ Nguyễn Huệ đây, đèn rực rỡ luôn. Cảnh sát dẹp trật tự. Ở Vạn Phúc hả? Ừ. Đó là cái chỗ mình ngồi ăn uống đó. Còn nó trải quân đội nó vào á. Quân đội nó vào, nó chở vào, nó trải đều người ta cắt về nè. Trải ghế hay gì? Trải cái pháo bông á. Thế cái dọc cái sông đó. Xong rồi canh nghiêm ngặt lắm. Giờ muốn coi đó đi ra kia. Đội quản lý trật tự đô thị có mặt khắp nơi. Nay mọi người tập trung coi bắn pháo bông nha cả nhà. Nay là chính xác là 30 tháng 4 á. Ở trên kia là mấy quán cà phê. Ủa sao bữa nay không có sân khấu ta? Mấy bữa thấy nó tổ chức nó hát hò, bữa nay không thấy nó chơi cái gì vậy? Bữa nay đúng ngày thì lại dẹp sân khấu. Giờ mấy đứa nhỏ nó chơi này nhiều, đâu cần cảnh sát nữa. Lúc trước cảnh sát đi, còn này giờ mấy nhỏ nó mướn đi. Bữa trước xin đi lên đây nè, mà nhà hàng đóng cửa ở lầu 4. Lấy ở đây đã. Chắc nó để rồi nước nào để pháo bông đó. Nó trọn vẹn chứ Tết thì người ta mới vừa hát vừa pháo bông. Mà đến ngược á. Đây nè. Con heo.
cưng. Hình như bị rượt đó. Bữa nay mà bán là bị giao đô thị với rượt. Không, mấy đứa nhất là vui nhất à. Bốn mươi 49 năm giải phóng miền Nam. Để sợ. Vậy là giải phóng vô mình mới có mấy tuổi. Gái vậy nó cao ghê ha. Giò dai. Triển lãm tranh Tổ quốc bên bờ sóng. Cái gì ta? Gần Vạn Phúc là chị, gần chị có sân cao sợ. Vậy là sân khấu như đây. Hả? Trên đây gà thì dạo Việt Nam. Qua đông mà khúc này luôn, ta chào bằng pháo bông. trời. Chỗ nào cũng chặn đường hết, đi bộ hết. Cái mặt xin đi là khách sạn Majestic.
chung là bà con đang tập trung để coi pháo bông mọi người. Còn ngoài ra thì cũng không có gì đặc biệt hết.
ta đi từ từ, ta sờ hồi nó lấy xe không được đó mọi người.